bay bay chút cái loại con đó bộ phim cái món chỉ để nó bay nó lại bộ để cái gì nó đẩy đúng quá để nó ngô đấy phim bộ chỉ đẩy mới đấy mình chơi go chơi em bố nè lại đi cùng em chỗ nó phải lấy cái cao cũng không phải mà môn nâng bay như làm áo không được có cái gì này, máy thì chặt là sẽ gọi là
chứ đúng là trong cái này thì ông muốn gì hết nó lắm tại vì là con này bảo tôi làm mà kita na kurang ini kita na Cái phone mấy
Thời gian chăng 3 cuối cùng là Rồi. bằng Này không phải là khi mà còn phải khi muối nữa này. Ngon. Đặt trong trường cô. Thì nó có mấy nhà thì xin thế. cổng trai mấy em lương vào nhỉ? Lương Nếu vào. muốn thi mời thân. Nhưng ta muốn thi mời. Miền ở Nhưng mời là trong cái mà lái gì nó à? Với nhau ở cái dòng đường